Hello anh em, lại là mình đây, Solar xe. Hôm nay mình đi 2-3 lít bên ai 580 nha anh em. Đây, kho mình đầy đủ các thiết bị. Hôm nay nắng đã lên rồi thì bắt đầu chuẩn bị chạy bơm nha anh em. Anh em cần tư vấn thiết bị năng lượng mặt trời cứ bi mình nha. Kho mình đầy đủ tất cả biến tần, tấm pin và biến tần bơm nha anh em. Nắng lên rồi anh em chuẩn bị bơm tưới miễn phí nha anh em. Không cần đây là địa chỉ kho mình nha, anh em cần gì cứ email mình nha.